Biển Việt. Nhà hàng Biển Việt thì nằm trên con đường Nguyễn Văn Cừ, con đường chính của quận 5, thành phố Hồ Chí Minh. Địa chỉ là 207 Nguyễn Văn Cừ, phường 3, quận 5, là chuyên về hải sản, các món ngon của các địa phương, đặc sản của các địa phương. Thì hôm nay cũng là những ngày mà sắp đến Tết Nguyên Đán rồi, thì nhà hàng cũng tươm tất những khâu chuẩn bị cuối cùng để mà chào đón năm mới. Đây. Ở đây có hai cô liễn. Năm mới vinh qua phú quý về. Bên kia có một cái nữa là ngày xuân hạnh phúc bình an đến. Một cặp liễn rất là ý nghĩa, rất là hay.